The impact of wilderness tourism. The market for tourism in remote areas is booming as never before. Countries all across the world are actively promoting their wilderness regions, such as mountains, Arctic lands, deserts, small islands and wetlands, to high-spending tourists. The attraction of these areas is obvious. By definition, wilderness tourism requires little or no initial investment. But that does not mean that there is no cost. As the 1992 United Nations Conference on Environment and Development recognized, these regions are fragile, example, highly vulnerable to abnormal pressures, not just in terms of their ecology, but also in terms of the culture of their inhabitants. The three most significant types of fragile environment in these respects, and also in terms of the proportion of the Earth's surface they cover, are deserts, mountains and Arctic areas. An important characteristic is their marked seasonality, with harsh conditions prevailing for many months each year. Consequently, most human activities, including tourism, are limited to quite clearly defined parts of the year. Tourists are drawn to these regions by their natural landscape beauty and the unique cultures of their indigenous people. And poor governments in these isolated areas have welcomed the new breed of adventure tourist, grateful for the hard currency they bring. For several years now, tourism has been the prime source of foreign exchange in Nepal and Bhutan. Tourism is also a key element in the economies of Arctic zones such as Lapland and Alaska and in desert areas such as Ayers Rock in Australia and Arizona's Monument Valley. Once a location is established as a main tourist destination, the effects on the local community are profound. When hill farmers, for example, can make more money in a few weeks working as porters for foreign trekkers than they can in a year working in their fields, it is not surprising that many of them give up their farm work, which is thus left to other members of the family. In some hill regions, this has led to a serious decline in farm output and a change in the local diet, because there is insufficient labor to maintain terraces and irrigation systems and tend to crops. The result has been that many people in these regions have turned to outside supplies of rice and other foods. In Arctic and desert societies, year-round survival has traditionally depended on hunting animals and fish and collecting fruit over a relatively short season. However, as some inhabitants become involved in tourism, they no longer have time to collect wild food. This has led to increasing dependence on bought food and stores. Tourism is not always the culprit behind such changes. All kinds of wage labor, or government handouts, tend to undermine traditional survival systems. Whatever the cause, the dilemma is always the same: what happens if these new, external sources of income dry up? The physical impact of the visitors is another serious problem associated with the growth in adventure tourism. Much attention has focused on erosion along major trails, but perhaps more important are the deforestation and impacts on water supplies arising from the need to provide tourists with cooked food and hot showers. In both mountains and deserts, slow-growing trees are often the main sources of fuel, and water supplies may be limited or vulnerable to degradation through heavy use. Stories about the problems of tourism have become legion in the last few years. Yet it does not have to be a problem. Although tourism inevitably affects the region in which it takes place, the costs to these fragile environments and their local cultures can be minimized. Indeed, it can even be a vehicle for reinvigorating local cultures, as has happened with the Sherpas of Nepal's Khumbu Valley and in some alpine villages. And a growing number of adventure tourism operators are trying to ensure that their activities benefit the local population and environment over the long term. In the Swiss Alps, communities have decided that their future depends on integrating tourism more effectively with the local economy. Local concern about the rising number of second home developments in the Swiss Paysten resulted in limits being imposed on their growth. There has also been a renaissance in communal cheese production in the area, providing the locals with a reliable source of income that does not depend on outside visitors. Many of the Arctic tourist destinations have been exploited by outside companies, who employ transient workers and repatriate most of the profits to their home base. But some Arctic communities are now operating tour businesses themselves, thereby ensuring that the benefits accrue locally. For instance,
A native corporation in Alaska, employing local people, is running an air tour from Anchorage to Kotzebue, where tourists eat Arctic food, walk on the tundra and watch local musicians and dancers. Native people in the desert regions of the American Southwest have followed similar strategies, encouraging tourists to visit their pueblos and reservations to purchase high-quality handicrafts and artwork. The Acoma and San Ildefonso pueblos have established highly profitable pottery businesses, while the Navajo and Hopi groups have been similarly successful with jewelry. Too many people living in fragile environments have lost control over their economies, their culture and their environment when tourism has penetrated their homelands. Merely restricting tourism cannot be the solution to the imbalance, because people's desire to see new places will not just disappear. Instead, communities in fragile environments must achieve greater control over tourism ventures in the regions, in order to balance their needs and aspirations with the demands of tourism. A growing number of communities are demonstrating that, with firm communal decision-making, this is possible. The critical question now is whether this can become the norm, rather than the exception. Ảnh hưởng của du lịch hoang dã. Thị trường du lịch tới vùng sâu vùng xa đang bùng nổ chưa từng thấy. Các quốc gia trên khắp thế giới đang tích cực thúc đẩy các khu vực hoang dã của họ, chẳng hạn như núi, vùng đất Bắc Cực, sa mạc, đảo nhỏ và các vùng đất ngập nước, dành cho khách du lịch có thu nhập cao. Sự hấp dẫn của các khu vực này là rõ ràng. Theo định nghĩa, du lịch hoang dã đòi hỏi ít hoặc không cần vốn đầu tư ban đầu. Nhưng điều đó không có nghĩa rằng là không có chi phí. Như năm 1992 của Hội nghị Liên Hợp Quốc về Môi trường và Phát triển công nhận các khu vực này là mong manh, nghĩa là rất dễ tổn thương bởi áp lực bất thường. Không chỉ về mặt sinh thái của chúng mà còn về văn hóa của cư dân sống tại đó. 3 kiểu môi trường mỏng manh cơ bản nhất trong những khía cạnh này và cũng như về tỷ lệ của bề mặt trái đất mà chúng bao phủ là sa mạc, núi và các khu vực Bắc Cực. Một đặc điểm quan trọng là mùa rõ rệt của chúng, với điều kiện khắc nghiệt hiện hành trong nhiều tháng mỗi năm. Do đó, hầu hết các hoạt động của con người, bao gồm du lịch, bị giới hạn tới các khoảng thời gian xác định khá rõ ràng. Trong một năm, khách du lịch tìm tới các khu vực này bởi vẻ đẹp của cảnh quan thiên nhiên và các vấn đề và các nền văn hóa độc đáo của người dân bản địa sinh sống tại đó. Và các chính phủ nghèo ở các khu vực bị cô lập này đã hoan nghênh sự sinh sôi của du lịch phiêu lưu, biết ơn đối với các ngoại tệ mạnh mà khách du lịch mang lại. Trong nhiều năm nay, du lịch đã trở thành nguồn chính của ngoại hối ở Nepal và ở Bhutan. Du lịch cũng là một yếu tố quan trọng trong nền kinh tế của khu vực Bắc Cực như Lapland và Alaska, và trong khu vực sa mạc như Ayers tại Úc và Monument Valley, Arizona. Khi một vị trí được thiết lập như là một điểm đến du lịch chính, các hiệu ứng đối với cộng đồng địa phương là sâu sắc. Khi những người nông dân vùng núi cao, ví dụ, có thể kiếm nhiều tiền hơn trong một vài tuần làm việc như người khuân vác cho khách bộ hành nước ngoài so với số tiền một năm làm việc trong lĩnh vực của họ. Không ngạc nhiên rằng phần nhiều trong số nông dân từ bỏ công việc đồng áng, để lại việc đó cho các thành viên khác của gia đình. Trong một số vùng đồi núi, điều này đã dẫn đến một sự suy giảm nghiêm trọng trong sản lượng nông nghiệp và một sự thay đổi trong chế độ ăn địa phương, bởi vì không có đủ lao động để duy trì hệ thống ruộng và thủy lợi, và dẫn tới bị bỏ hoang. Kết quả là nhiều người dân ở các khu vực này đã quay lại với nguồn cung cấp gạo và các thực phẩm khác bên ngoài. Trong xã hội Bắc Cực và sa mạc, sự tồn tại hàng năm thông thường phụ thuộc săn bắt động vật, cá và thu lượm trái cây trong một mùa tương đối ngắn.
Tuy nhiên, khi một số người dân tham gia vào du lịch, họ không có thời gian để thu lượm các thực phẩm tự nhiên. Điều này đã dẫn đến gia tăng sự phụ thuộc vào thực phẩm đi mua và các cửa hàng. Du lịch không phải lúc nào cũng là thủ phạm đằng sau sự thay đổi đó. Tất cả các kiểu lao động trả lương hoặc trợ cấp của chính phủ dẫn tới sự suy yếu các hệ thống tồn tại truyền thống. Dù nguyên nhân gì, vấn đề luôn luôn là như nhau. Điều gì sẽ xảy ra nếu những nguồn thu nhập bên ngoài mới này không còn? Tác động vật lý của khách du lịch là một vấn đề nghiêm trọng liên quan đến sự tăng trưởng của du lịch mạo hiểm. Sự chú ý tập trung vào việc xói mòn dọc theo những con đường mòn lớn, nhưng có lẽ quan trọng hơn là sự phá rừng và tác động vào nguồn cung cấp nước phát sinh từ nhu cầu cung cấp cho khách du lịch với các thực phẩm nấu chín và tắm nước nóng. Trong cả vùng núi và sa mạc, các cây phát triển chậm thường là những nguồn chính của việc cung cấp nhiên liệu và nước có thể bị hạn chế hoặc dễ bị suy thoái thông qua nhu cầu sử dụng lớn. Những câu chuyện về các vấn đề của ngành du lịch đã trở nên rất nhiều trong vài năm qua. Tuy nhiên, nó không phải là một vấn đề. Mặc dù du lịch chắc chắn ảnh hưởng đến khu vực mà nó diễn ra, nhưng các chi phí cho những môi trường mong manh và các nền văn hóa địa phương của chúng có thể được giảm tối thiểu. Thật vậy, nó thậm chí có thể là một phương tiện để tiếp thêm sức mạnh văn hóa địa phương, như đã xảy ra với những người Sherpa của Khumbu Valley của Nepal và ở một số làng Alpine, và số lượng ngày càng tăng của các nhà khai thác du lịch mạo hiểm đang cố gắng để đảm bảo rằng các hoạt động của họ có lợi cho người dân và môi trường địa phương trong thời gian dài. Trên dãy núi Alps của Thụy Sĩ, người dân đã quyết định rằng tương lai của họ phụ thuộc vào việc kết hợp du lịch hiệu quả hơn với các nền kinh tế địa phương. Mối quan tâm cục bộ về sự gia tăng số lượng của phát triển ngôi nhà thứ hai ở Thụy Sĩ, Pace the Enhont, là kết quả của các giới hạn được áp dụng đối với sự phát triển. Cũng đã có một sự phục hưng trong sản xuất format trong khu vực, cung cấp cho người dân địa phương với một nguồn thu nhập đáng tin cậy và không phụ thuộc vào du khách bên ngoài. Nhiều địa điểm du lịch ở vùng cực đã bị các công ty nước ngoài khai thác, thuê mướn nhân công thời vụ và chuyển đa phần lợi nhuận về quốc gia đặt trụ sở chính. Nhưng một số cộng đồng Bắc Cực hiện đang tự điều hành các doanh nghiệp du lịch, qua đó đảm bảo rằng các lợi ích tại địa phương. Ví dụ, một công ty bản địa ở Alaska sử dụng người dân địa phương đang chạy một chuyến du lịch hàng không từ Anchorage với Kozibi, nơi khách du lịch ăn thực phẩm Bắc Cực, đi bộ trên vùng lãnh nguyên và xem các nghệ sĩ và các vũ công địa phương. Người dân bản địa ở các vùng sa mạc của miền Tây Nam Mỹ đã theo chiến lược tương tự, khuyến khích khách du lịch đến thăm làng của người da đỏ và đặt chỗ để mua tác phẩm nghệ thuật và đồ thủ công mỹ nghệ chất lượng cao. Các ngôi làng của người da đỏ Acoma và San Ildefonso đã thành lập các doanh nghiệp gốm có lợi nhuận cao, trong khi các nhóm Navajo và Hopi đã thành công tương tự với đồ trang sức. Rất nhiều người sinh sống trong những môi trường dễ bị tổn thương đã đánh mất sự kiểm soát nền kinh tế, văn hóa, môi trường khi du lịch thâm nhập vào vùng đất quê hương của họ. Sự hạn chế du lịch đơn thuần không thể là giải pháp cho vấn đề mất cân bằng, vì mong muốn thăm thú nơi chốn mới lạ của con người sẽ không tự nhiên mất đi. Thay vào đó, các cộng đồng trong môi trường mong manh phải đạt được sự kiểm soát tốt hơn các doanh nghiệp du lịch trong khu vực của họ, với mục đích cân đối nhu cầu và nguyện vọng của mình với các nhu cầu của du lịch. Ngày càng có nhiều cộng đồng đang chứng minh rằng với quy trình đưa ra quyết định chặt chẽ của địa phương, điều này là hoàn toàn khả thi. Câu hỏi thiết yếu bây giờ là liệu điều này có thể trở thành hiện tượng phổ biến hay vẫn chỉ là trường hợp ngoại lệ? Flawed Beauty, The Problem with Toughened Glass. On 2nd of August 1999,
A particularly hot day in the town of Cirencester in the UK, a large pane of toughened glass in the roof of a shopping centre at Bishop's Walk shattered without warning and fell from its frame. When fragments were analysed by experts at the giant glass manufacturer Pilkington which had made the pane, they found that minute crystals of nickel sulfide trapped inside the glass had almost certainly caused the failure. The glass industry is aware of the issue, says Brian Waldron, chairman of the Standards Committee at Tyne Glass and Glazing Federation, a British trade association, and standards development officer at Pilkington. But he insists that cases are few and far between. It's a very rare phenomenon, he says. Others disagree. On average I see about 1 or 2 buildings a month suffering from nickel sulfide-related failures, says Barry Josie, a consultant engineer involved in the Bishop's Walk investigation. Other experts tell of similar experiences. Tony Wilmot of London-based consulting engineers Sandberg and Simon Armstrong at Clad Tech Associates in Hampshire both say they know of hundreds of cases. What you hear is only the tip of the iceberg, says Trevor Ford, a glass expert at Resolve Engineering in Brisbane. He believes the reason is simple: no one wants bad press. Toughened glass is found everywhere, from cars and bus shelters to the windows, walls and roofs of thousands of buildings around the world. It's easy to see why. This glass has 5 times the strength of standard glass, and when it does break it shatters into tiny cubes rather than large, razor-sharp shards. Architects love it because large panels can be bolted together to make transparent walls, and turning it into ceilings and floors is almost as easy. It is made by heating a sheet of ordinary glass to about 620 degrees Celsius to soften it slightly, allowing its structure to expand, and then cooling it rapidly with jets of cold air. This causes the outer layer of the pane to contract and solidify before the interior. When the interior finally solidifies and shrinks, it exerts a pull on the outer layer that leaves it in permanent compression and produces a tensile force inside the glass. As cracks propagate best in materials under tension, the compressive force on the surface must be overcome before the pane will break, making it more resistant to cracking. The problem starts when glass contains nickel sulfide impurities. Trace amounts of nickel and sulfur are usually present in the raw materials used to make glass, and nickel can also be introduced by fragments of nickel alloys falling into the molten glass. As the glass is heated, these atoms react to form tiny crystals of nickel sulfide. Just 1/10 of a gram of nickel in the furnace can create up to 50,000 crystals. These crystals can exist in 2 forms, a dense form called the alpha phase, which is stable at high temperatures, and a less dense form called the beta phase, which is stable at room temperatures. The high temperatures used in the toughening process convert all the crystals to the dense, compact alpha form. But the subsequent cooling is so rapid that the crystals don't have time to change back to the beta phase. This leaves unstable alpha crystals in the glass, primed like a coiled spring, ready to revert to the beta phase without warning. When this happens, the crystals expand by up to 4%. And if they are within the central, tensile region of the pane, the stresses this unleashes can shatter the whole sheet. The time that elapses before failure occurs is unpredictable. It could happen just months after manufacture, or decades later, although if the glass is heated, by sunlight, for example, the process is speeded up. Ironically, says Graham Dodd, of Consulting Engineers Group in London, the oldest pane of toughened glass known to have failed due to nickel sulfide inclusions was in Pilkington's Glass Research Building in Lytham, Lancashire. The pane was 27 years old. Data showing the scale of the nickel sulfide problem is almost impossible to find. The picture is made more complicated by the fact that these crystals occur in batches. So even if, on average, there is only 1 inclusion in 7 tons of glass, if you experience 1 nickel sulfide failure in your building, that probably means you've got a problem in more than 1 pane. Josie says that in the last decade he has worked on over 15 buildings with the number of failures into double figures. One of the worst examples of this is Waterfront Place, which was completed in 1990. Over the following decade the 40-story Brisbane block suffered a rash of failures. 80 panes of its toughened glass shattered due to inclusions before experts were finally called in. John Barry,
An expert in nickel sulfide contamination at the University of Queensland analyzed every glass pane in the building. Using a studio camera, a photographer went up in a cradle to take photos of every pane. These were scanned under a modified microfiche reader for signs of nickel sulfide crystals. We discovered at least another 120 panes with potentially dangerous inclusions which were then replaced, says Barry. It was a very expensive and time-consuming process that took around 6 months to complete. Though the project cost Todd $1.6 million, nearly £700,000, the alternative, recladding the entire building, would have cost 10 times as much. Vẻ đẹp bị rạn nứt, vấn đề của kính cường lực. Vào ngày 2 tháng 8 năm 1999, một ngày nóng đặc biệt tại thị trấn Cirencester ở Anh, một ô cửa kính cường lực lớn trên mái của một trung tâm mua sắm ở Bishop's Walk đã vỡ vụn mà không báo trước và rơi ra khỏi khung của nó. Khi các mảnh vỡ được phân tích bởi các chuyên gia tại nhà sản xuất kính khổng lồ Pilkington, nơi sản xuất ra tấm kính, họ đã tìm thấy những tinh thể nhỏ niken sulfur bị mắc kẹt bên trong ô cửa kính gần như chắc chắn đã gây ra sự hư hỏng. Ông Brian Quantron, Chủ tịch Ủy ban tiêu chuẩn của Hiệp hội Thương mại Kính và Cửa Kính, một hiệp hội thương mại của Anh, và nhân viên phát triển tiêu chuẩn của Pilkington nói, ngành công nghiệp kính đang nhận thức được vấn đề này. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh rằng các trường hợp như vậy rất ít, đó là một hiện tượng hiếm hoi. Ông nói, những người khác không đồng ý. Barry Joshi, một kỹ sư tư vấn liên quan đến cuộc điều tra Bishop's Walk nói, trung bình tôi thấy 1 hoặc 2 tòa nhà một tháng bị hư hỏng liên quan tới niken sulfide. Các chuyên gia khác cho biết những kinh nghiệm tương tự. Tony Wilmot của các kỹ sư tư vấn Sandberg tại London và Simon Armstrong tại Liên hiệp Gladtech ở Hampshire với sự nói họ biết là hàng trăm trường hợp. Những gì bạn nghe chỉ là đỉnh của tảng băng trôi. Trevor Ford, một chuyên gia về kính ở bộ phận kỹ thuật phân tích tại Brisbane nói, ông tin rằng lý do rất đơn giản, không ai muốn báo tin xấu. Kính cường lực được tìm thấy ở khắp mọi nơi, từ ô tô và nhà chờ xe buýt đến cửa sổ, tường và mái của hàng ngàn tòa nhà trên khắp thế giới. Thật dễ dàng để xem tại sao kính này có độ bền bằng 5 lần kính tiêu chuẩn, và khi nó vỡ thành các khối nhỏ hơn chứ không phải là mảnh vỡ lớn và sắc. Các kiến trúc sư yêu thích nó vì các tấm lớn có thể được bắt vít với nhau để tạo thành các bức tường trong suốt và biến nó thành trần nhà và sàn nhà gần như là dễ dàng. Nó được sản xuất bằng cách gia nhiệt một tấm kính thông thường lên khoảng 620 độ C để làm mềm nó, cho phép cấu trúc của nó giãn nở và sau đó làm lạnh nhanh chóng bằng các tia không khí lạnh. Điều này làm cho lớp bên ngoài của tấm kính co lại và đông đặc trước các lớp phía trong. Khi lớp trong cùng đông đặc và co lại, nó gây ra một lực kéo trên lớp ngoài và để đưa nó vào lực nén cố định và tạo ra một lực căng bên trong kính. Khi các vết nứt lan rộng ra trong các vật liệu dưới áp lực, lực nén trên bề mặt phải được khắc phục trước khi tấm kính sẽ vỡ, làm cho nó bền hơn để chống lại vết nứt. Vấn đề bắt đầu khi kính chứa các tạp chất niken sulfur. Theo dõi lượng niken và lưu huỳnh thường có trong các nguyên liệu thô được sử dụng để chế tạo kính, và niken cũng có thể được đưa ra bởi các mảnh hợp kim niken rơi vào kính nóng chảy. Khi kính được đốt nóng, các nguyên tử phản ứng tạo thành những tinh thể nhỏ bé của niken sulfur. Chỉ 1/10 gam niken trong lò có thể tạo ra tới 50.000 tinh thể. Những tinh thể này có thể tồn tại dưới hai dạng. Một dạng dày đặc được gọi là pha alpha ổn định ở nhiệt độ cao, và dạng ít đậm đặc hơn được gọi là alpha beta ổn định ở nhiệt độ phòng. Nhiệt độ cao được sử dụng trong quá trình làm cứng chuyển đổi tất cả các tinh thể sang dạng
alpha dày đặc, nhỏ gọn, nhưng việc làm lạnh tiếp theo nhanh đến mức các tinh thể không có thời gian để thay đổi trở lại trạng thái beta. Điều này làm cho các tinh thể alpha không ổn định trong kính, được nhồi như một lò xo xoắn, đã sẵn sàng để trở lại trạng thái beta mà không có cảnh báo nào. Khi điều này xảy ra, tinh thể mở rộng lên đến 4%, và nếu chúng ở trong khu vực trung tâm vùng chịu lực căng của tấm kính, sức ép này có thể làm vỡ toàn bộ tấm. Khoảng thời gian trước khi lỗi xảy ra và là không thể đoán trước. Nó có thể xảy ra chỉ vài tháng sau khi sản xuất hoặc vài thập kỷ sau đó, mặc dù nếu kính được nung nóng, ví dụ như ánh sáng mặt trời, quá trình được đẩy nhanh. Trớ trêu thay, Graham Dodd, kỹ sư tư vấn Arup ở London cho biết tấm kính cường lực lâu đời nhất đã thất bại do sự tích tụ niken sulfur trong tòa nhà nghiên cứu kính Pilkington ở Lathom, Lancashire. Tấm kính này đã 27 tuổi. Dữ liệu cho thấy quy mô của vấn đề niken sulfur hầu như không thể tìm thấy. Hình ảnh được thực hiện phức tạp hơn bởi thực tế là những tinh thể này xảy ra theo lô. Vì vậy, trung bình chỉ có một lượng tạp chất trong 7 tấn kính. Nếu bạn gặp một hư hỏng bởi niken sulfide trong tòa nhà của bạn, có nghĩa là bạn đã gặp sự cố ở nhiều hơn một tấm kính. Joshi nói rằng trong thập kỷ qua, ông đã làm việc trên hơn 15 tòa nhà với số lượng thất bại tăng gấp đôi. Một trong những ví dụ tồi tệ nhất của việc này là Waterfront Place, được hoàn thành vào năm 1990. Trong thập kỷ tiếp theo, tòa nhà Brisbane 40 tầng bị vỡ tung. 80 tấm kính cường lực của nó bị vỡ vụn vì những vết bẩn trước khi các chuyên gia cuối cùng được gọi đến. John Parry, chuyên gia về nhiễm bẩn niken sulfur tại Đại học Queensland, đã phân tích từng ngăn kính trong tòa nhà, sử dụng một tấm ảnh studio. Một nhiếp ảnh gia đã lên một cái giá đỡ để chụp ảnh toàn bộ các ô cửa kính. Chúng được quét dưới một đầu đọc phi chất cho các dấu hiệu của tinh thể niken sulfur. Chúng tôi phát hiện ra ít nhất 120 tấm kính khác với những vết tích tiềm ẩn nguy hiểm, cái mà sau đó phải bị thay thế. Barry nói, đó là một quá trình rất tốn kém và mất thời gian, mất khoảng 6 tháng để hoàn thành. Mặc dù dự án tốn 1,6 triệu đô la Mỹ, gần 700.000 bảng Anh, nhưng phương án thay thế lắp kính lại cho toàn bộ tòa nhà có thể còn tốn gấp 10 lần con số trên. The effects of light on plant and animal species. Light is important to organisms for two different reasons. Firstly, it is used as a cue for the timing of daily and seasonal rhythms in both plants and animals, and secondly, it is used to assist growth in plants. Breeding in most organisms occurs during a part of the year only, and so a reliable cue is needed to trigger breeding behavior. Day length is an excellent cue, because it provides a perfectly predictable pattern of change within the year. In the temperate zone in spring, temperatures fluctuate greatly from day to day. But day length increases steadily by a predictable amount. The seasonal impact of day length on physiological responses is called photoperiodism, and the amount of experimental evidence for this phenomenon is considerable. For example, some species of birds breeding can be induced even in midwinter simply by increasing day length artificially, Wolfson 1964. Other examples of photoperiodism occur in plants. A short day plant flowers when the day is less than a certain critical length. A long day plant flowers after a certain critical day length is exceeded. In both cases the critical day length differs from species to species. Plants which flower after a period of vegetative growth, regardless of photoperiod, are known as day-neutral plants. Breeding seasons in animals such as birds have evolved to occupy the part of the year in which offspring have the greatest chances of survival. Before the breeding season begins, food reserves must be built up to support the energy cost of reproduction, and to provide for young birds both when they are in the nest and after fledging. Thus many temperate zone birds use the increasing day lengths in spring as a cue to begin the nesting cycle, because this is a point when adequate food resources will be assured.
The adaptive significance of photoperiodism in plants is also clear. Short-day plants that flower in spring in the temperate zone are adapted to maximizing seedling growth during the growing season. Long-day plants are adapted for situations that require fertilization by insects, or a long period of seed ripening. Short-day plants that flower in the autumn in the temperate zone are able to build up food reserves over the growing season and overwinter as seeds. Day-neutral plants have an evolutionary advantage when the connection between a favorable period for reproduction and day length is much less certain. For example, desert annuals germinate, flower and seed whenever suitable rainfall occurs, regardless of the day length. The breeding season of some plants can be delayed to extraordinary lengths. Bamboos are perennial grasses that remain in a vegetative state for many years and then suddenly flower, fruit and die. Evans 1976. Every bamboo of the species Chuskia betifolio on the island of Jamaica flowered, set seed and died during 1884. The next generation of bamboo flowered and died between 1916 and 1918, which suggests a vegetative cycle of about 31 years. The climatic trigger for this flowering cycle is not yet known, but the adaptive significance is clear. The simultaneous production of masses of bamboo seeds, in some cases lying 12 to 15 centimeters deep on the ground, is more than all the seed-eating animals can cope with at the time, so that some seeds escape being eaten and grow up to form the next generation. Evans 1976. The second reason light is important to organisms is that it is essential for photosynthesis. This is a process by which plants use energy from the sun to convert carbon from soil or water into organic material for growth. The rate of photosynthesis in a plant can be measured by calculating the rate of its uptake of carbon. There is a wide range of photosynthetic responses of plants to variations in light intensity. Some plants reach maximal photosynthesis at 1/4 full sunlight, and others, like sugarcane, never reach a maximum, but continue to increase photosynthesis rate as light intensity rises. Plants in general can be divided into two groups, shade-tolerant species and shade-intolerant species. This classification is commonly used in forestry and horticulture. Shade-tolerant plants have lower photosynthetic rates and hence have lower growth rates than those of shade-intolerant species. Plant species become adapted to living in a certain kind of habitat, and in the process evolve a series of characteristics that prevent them from occupying other habitats. Grime, 1966, suggests that light may be one of the major components directing these adaptations. For example, eastern hemlock seedlings are shade-tolerant. They can survive in the forest understory under very low light levels because they have a low photosynthetic rate. Ảnh hưởng của ánh sáng tới các loài động thực vật. Ánh sáng rất quan trọng đối với các loài sinh vật bởi hai lý do khác nhau. Thứ nhất, nó được sử dụng như là một dấu hiệu thời gian của nhịp điệu theo ngày và mùa ở cả thực vật và động vật. Và thứ hai, nó được sử dụng để hỗ trợ tăng trưởng ở các loài thực vật. Việc nhân giống ở hầu hết các sinh vật xảy ra chỉ trong một phần của năm, và do đó cần có một tín hiệu đáng tin cậy để kích hoạt hành vi sinh sản. Chiều dài ngày là một dấu hiệu tuyệt vời bởi nó cung cấp một mô hình dự báo hoàn hảo cho sự thay đổi trong năm. Ở vùng ôn đới vào mùa xuân, nhiệt độ dao động rất nhiều theo ngày, nhưng chiều dài ngày gia tăng đều đặn bởi một đại lượng có thể dự đoán được. Tác động theo mùa của chiều dài ngày đối với phản ứng sinh lý được gọi là ảnh hưởng của chu kỳ ánh sáng, và số lượng bằng chứng thực nghiệm cho hiện tượng này là đáng kể. Ví dụ sự sinh sản của một số loài chim có thể được xảy ra ngay cả trong mùa đông chỉ đơn giản bởi sự tăng chiều dài ngày nhân tạo. Wolfson 1964. Các ví dụ về ảnh hưởng của chu kỳ ánh sáng khác xuất hiện ở thực vật. Các loại hoa của thực vật ngắn ngày vào ban ngày ngắn hơn
độ dài giới hạn xác định, hoa của thực vật dài ngày thường vượt quá độ dài giới hạn đó. Trong cả hai trường hợp, chiều dài ngày giới hạn khác nhau phân biệt theo loài. Một số loài thực vật sau một thời kỳ tăng trưởng, bất kể thời gian chiếu sáng, được gọi là cây trung tính. Các mùa sinh sản của động vật như chim đã phát triển để chiếm một khoảng thời gian trong năm, thời gian mà con cái có cơ hội sống sót cao nhất. Trước khi bắt đầu mùa sinh sản, dự trữ thức ăn phải được tích lũy để hỗ trợ năng lượng tổn thất cho việc sinh sản và cung cấp thức ăn cho những con chim non khi chúng ở trong tổ và sau khi đủ lông đủ cánh. Do đó, nhiều loài chim thuộc vùng ôn đới sử dụng chiều dài ngày tăng vào mùa xuân như một dấu hiệu để bắt đầu chu kỳ làm tổ, bởi vì đây là thời điểm nguồn thức ăn sẽ được đảm bảo đầy đủ. Ý nghĩa của việc thích nghi với ảnh hưởng của chu kỳ ánh sáng trong thực vật cũng rõ ràng. Những loài thực vật ngắn ngày mà hoa vào mùa xuân ở vùng ôn đới được điều chỉnh để tối đa hóa sự tăng trưởng của cây trong mùa trồng trọt. Thực vật dài ngày thích nghi với các tình huống đòi hỏi sự thụ phấn của côn trùng hoặc một chu kỳ dài của hạt giống chín. Thực vật ngắn ngày mà hoa của nó vào mùa thu ở vùng ôn đới có khả năng tích lũy dưỡng chất qua mùa trồng trọt và qua mùa đông trong hạt. Các thực vật trung tính có một lợi thế tuyến hóa khi mối liên hệ giữa thời kỳ thuận lợi của sinh sản và chiều dài ngày ảnh hưởng ít rõ ràng. Ví dụ, thực vật sống một năm và nảy mầm, hoa và hạt giống bất cứ khi nào có mưa xuất hiện thích hợp. Không quan tâm tới độ dài của ngày, mùa sinh sản của một số thực vật có thể bị trì hoãn tới khoảng thời gian khác thường. Tre trúc là những loại cỏ lâu năm vẫn còn sinh trưởng trong nhiều năm và sau đó đột nhiên xuất hiện hoa, quả và chết. Evans 1976, mỗi cây tre của loài Churchill Folio trên đảo Jamaica nở hoa, tạo hạt giống và chết vào năm 1884. Thế hệ tiếp theo của tre nở hoa và chết giữa năm 1916 và năm 1918, cho thấy một chu kỳ thực vật khoảng 31 năm. Điểm khởi đầu khí hậu cho chu kỳ nở hoa này vẫn chưa được biết đến, nhưng ý nghĩa thích nghi là rõ ràng. Việc sản xuất đồng loạt các hạt giống tre trong một số trường hợp nằm sâu 12 đến 15 cm dưới đất, nhiều hơn tất cả các động vật ăn hạt giống có thể ăn với thời điểm đó. Do đó, một số hạt giống không bị ăn và lớn lên để tạo thành thế hệ tiếp theo. Evans 1976. Lý do thứ hai, ánh sáng là quan trọng đối với sinh vật là vì nó cần thiết cho quang hợp. Đây là quá trình mà các thực vật sử dụng năng lượng từ mặt trời chuyển đổi carbon từ đất hoặc nước thành chất hữu cơ để sinh trưởng. Tốc độ quang hợp trong thực vật có thể được đo bằng cách tính tỷ lệ hấp thụ carbon của nó. Có rất nhiều phản ứng quang hợp của thực vật với sự khác biệt về cường độ ánh sáng. Một số loài thực vật quang hợp tối đa ở mức 1/4 ánh sáng mặt trời và một số khác như mía không bao giờ đạt đến mức tối đa nhưng tiếp tục tăng tốc độ quang hợp khi cường độ ánh sáng tăng. Thực vật nói chung có thể được chia thành hai nhóm, các loài bóng râm và các loài ưa ánh sáng. Việc phân loại này thường được sử dụng trong lâm nghiệp và làm vườn. Các thực vật bóng râm có tỷ lệ quang hợp thấp hơn và do đó có tỷ lệ tăng trưởng thấp hơn so với các loài thực vật ưa ánh sáng. Các loài thực vật trở nên thích nghi với môi trường sống và trong quá trình phát triển một loạt các đặc điểm ngăn không cho chúng lan ra các môi trường sống khác. Grimm 1966 cho thấy rằng ánh sáng có thể là một trong những thành phần chính ảnh hưởng những sự thích ứng này. Ví dụ cây cúc đông là thực vật ưa bóng râm, chúng có thể sống trong rừng ở tầng tán dưới ở mức độ ánh sáng rất thấp do có tỷ lệ quang hợp thấp.